Riot Game khiến game thủ Việt bức xúc vì lời chúc kém duyên. Nhân dịp Tết Nguyên đán, Riot Game đã đăng tải lời chúc mừng năm mới trên rất nhiều fanpage từ X, Weibo cho đến Facebook. Nhưng thay vì đăng tải một lời chúc mừng quen thuộc là Lunar New Year, Riot Game lại đăng tải lời chúc làm phật ý rất nhiều game thủ Việt Nam nói riêng và châu Á nói chung. Chi tiết hơn về việc này, fanpage chính chủ của Riot Game, League of Legends đã đăng tải một bài viết chúc mừng năm mới là Happy Chinese New Year. Điều này khiến rất nhiều game thủ khó chịu vì có nhiều quốc gia khác tại châu Á cũng ăn mừng Tết Nguyên đán chứ không riêng gì Trung Quốc. Thế nên chỉ một thời gian ngắn sau khi đăng tải bài viết, Riot Game đã nhận về vô số bình luận tiêu cực trên fanpage. Thậm chí bài viết chúc mừng năm mới có hơn 9.000 lượt thả phẫn nộ từ cộng đồng game thủ. Sau khi đăng tải bài viết được vài giờ, Riot Game cũng chia sẻ thêm một story chúc mừng năm mới với cụm từ Lunar New Year. Tuy nhiên bài viết trên fanpage Facebook vẫn đang được giữ nguyên.